đu rê so Om ta re du re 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 so. Nam mô Di Đà Phật. Xin pháp hội cho một tràng pháo tay cùng đón nhiếp trung vương. Một tràng pháo tay nữa đi ạ. Và một tràng thật dài. Ngài vỗ tay là đủ chuyện. A Di Đà Phật. Xin các Phật tử hướng về Ngài chí thành đảnh lễ tam bái. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Quy Kim Cương Thượng Sư. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Quy Kim Cương Thượng Sư.
Chi tâm định lễ. Nam mô Quy Kim Cương Thượng Sư. A Di Đà Phật. Xin cung thỉnh toàn thể pháp hội chúng ta an tọa. sa shi pe ge jung shi me da ra re ra ni shi ni de san ji xin du mi de be wa ye ngo nam dra shi na je ba ra jo yi dam go ra na men da la ga mi an da ya mi sim je nam je sa wo ye che da wa che jo te mo 오멘 주기인기 바람도 두숨상기 군경오니 랑심 추고고 좀 던져봐 자외람 미션을 자연기 받는 지대 원주 던지 주변 지구는 결과 추기지 다인 존나 밴드 제와 보완하는 거 미션을 자연기 관련 자외람 말은 뭐지 다기님과 빼면서 돌아 저 매번다 그러시는 얘기야 구성도 이 징계나도 두숨상기 담 지경오 리나긴 거리 계속 다 마시바 발된 자외람 말은 뭐지 다기님과 빼면서 돌아 저 매번다 그러시는 얘기야 구성도 이 징계나도 완전 남과당에 메시지 전담지 걸어와 동행이 잠솔레트 된 남바담지 캠바 손주게 돈도 시장치는 거 보는 거 봐. 대체도 담비 중에 중에서 먼저 오른 교환을 그냥 kunci 좀 만나 kunci 주신 숨으신 거 셋업 됐습니다. Very good morning and welcome to the third day of a very special Drolma Yuldok retreat. And I think that thanks to the blessing of the Gurus and the Buddha and the pure devotion of everyone here, I think that the Drolma Yuldok retreat is going very well. Lot of blessings and energy. And now we will come to the continuation of the Drolma Yuldok practice. It is the wish of Venerable Changchup that, in the South Vietnam also, there are many people who practice the Tara very seriously. So they want, Venerable wants everybody to learn all aspects of Tara practice. So that is why we have been teaching the Drolma Yuldok, so that Drolma Yuldok can become a yearly event in this temple and maybe in the Master Changchup's other temples, so that every year people can come and do the Drolma Yuldok practice for the world, for the country, and for all the people who are going through many difficulties and challenges in their life. We will be able to, all of you will be able to help. And since you have received the initiation, finished the retreat, you have not only the authorization but the blessing to do the Drolma Yuldok.
Tôi xin được gửi lời chào cát tường an lành tới tất cả các Phật tử có mặt tại buổi sáng và có mặt trong Pháp hội nhập thất ngày hôm nay để đón nhận giáo Pháp và tu tập Pháp Drolma Yuldok. Xin chào buổi sáng cát tường tới tất cả các Phật tử ạ. Tôi nghĩ rằng dưới sự gia trì của chư Phật, Đức Lục Độ Mẫu và ba ngôi Tam Bảo, khóa nhập thất Drolma Yuldok của chúng ta đang diễn ra rất tốt đẹp và thành công. Và tôi mong rằng trong khóa nhập thất này, các Phật tử sẽ đón nhận được sự gia trì từ Đức Tara. Và theo như sự thỉnh cầu của Ni Sư trụ trì, thỉnh cầu chúng tôi cử hành nghi thức Tara khiển trừ chướng ngại để mang lại sự bình an, thịnh vượng cho đất nước, cũng như khiển trừ chướng ngại cho tất cả mỗi cá nhân Phật tử chúng ta. Cho nên phương pháp tu tập thực hành Tara là một phương pháp rất lợi ích, cần nên thực hành. Nên tôi khuyến tấn tất cả các Phật tử, nếu có đủ duyên thì hàng năm Ni Sư sẽ tổ chức các khóa chuyên tu nhập thất về Tara. Chúng ta có thể đến tham dự để cầu nguyện tu tập cùng với chư Ni, và nhờ sự tu tập, nhờ năng lượng gia trì cát tường chúng ta đón nhận từ Đức Lục Độ Mẫu, chúng ta cầu nguyện sẽ đem lại sự bình an thịnh vượng cho đất nước và đem lại sự bình an cho bản thân mỗi cá nhân. Và theo như chương trình buổi sáng và chương trình ban tổ chức sắp xếp thì chúng tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với các Phật tử về ý nghĩa của khóa lễ Drolma Yuldok. So after making offering and the praise 3 times, then the fourth it is for the local deities, and the reason for this is it is because when the lu, the palace of the Tara, and the figurines representing our karmic debt, when it's representing us and taking all our obstacles and negative karma, and that is going through whichever direction you are going to take, whether you are going to take it to the river or to the point wherever, usually it is to the river, you throw it in the river. So you are going through the territory of the many other local deities. So this fourth dharma is to the local deities, saying that we are going to do this kind of the activity. So please give us passage, and may you all also be supporting to my practice to remove obstacle, to for the flourishing of Buddha Dhamma, to benefit. Please give my support for this practice that I am doing. So this is the kind of it's almost like a toll tax that you are paying. Khi chúng ta dâng cúng tô ma lên các vị quỷ thần gây chướng ngại, chúng ta quán tưởng tô ma mà chúng ta dâng cúng là thứ tô ma tuyệt hảo với đầy đủ sắc, thanh, hương, vị, xúc, thù thắng, và phẩm vật cúng dường này sẽ biến mãn vô tận. Tùy theo tâm nguyện sở cầu của các vị quỷ thần mà các vị đều được thọ dụng no đủ. Sau khi cúng dường như vậy xong thì chúng ta cầu nguyện các ngài sẽ không bao giờ gây chướng ngại, sẽ giúp cho hành giả vượt qua tất cả mọi phiền não, tam độc, ngũ độc, rồi tất cả chướng ngại trong sự thực hành Phật Pháp. Và chúng ta nguyện cầu cho tất cả những vị thần linh, các vị quỷ thần gây chướng ngại sẽ quay lại hộ trì Phật Pháp, quy y Tam Bảo, giúp cho hành giả không gặp các trở ngại trên con đường tu tập thành tựu giác ngộ. Then after that, after the dharma is offered, then it is the time to kind of once again bless the du and the lu, the palace and the figurines. So first is the tangi chomden shakya to chakya yegeng akarle. You visualize yourself as a Buddha Shakyamuni, and then with the gesture, like Om Subhava Shuddha Sarva Dhamma Subhava Shuddha Hang. So this is we visualize yourself as a Buddha Shakyamuni, and from the Buddha Shakyamuni's radiates light from the radiates from this radiates a white and all the lu and the dharma that which dissolve into the shunyata, and we
able to dissolve all the concepts of Lü and Dharma or any phenomena existing, inherently existing, the grasping, so-called the Lü and the Dharma figurine existing as a solid and real is dissolved with the understanding of Shunyata, with the blessing of Buddha Shakyamuni arising out of the letter A. So Timajang ne Tongbarigyor, Om Subhava Shuddha Sarvadhamma Subhava Shuddhahang, Lü and the De dissolve into the Shunyata. Tiếp tục chúng ta sẽ tu tập cầu nguyện để triệu thỉnh Đức Phật Thích Ca ban gia trì cho Tô Ma và cung điện của Đức Lục Độ Mẫu. Trong kinh chúng ta sẽ tụng bài cầu nguyện đến Đức Phật Thích Ca. Nguyện ở trong đại thủ ấn của Ngài, chúng ta quán tưởng trong đại thủ ấn của Ngài, giống như Ngài vừa bắt ấn, tức là trong thế ấn liên hoa, thì sẽ là một chủng tử A màu trắng. Từ chủng tử A tỏa hào quang rực rỡ, tịnh hóa Tô Ma và tịnh hóa cung điện của Đức Tara. Sau khi được sự gia trì tịnh hóa từ chủng tử A và câu chân ngôn Om Subhawa Suddha Sarvadhamma Subhawa Suddho hàng xong, thì các Phật tử tiếp tục quán tưởng cả Tô Ma và cung điện của Đức Tara tan vào trong tự tánh chân không, và dưới sự gia trì của Đức Phật Bản Sư Thích Ca Mâu Ni cùng với chân ngôn mật ấn, Tô Ma sẽ biến thành phẩm vật hoàn hảo thanh tịnh để cúng dường lên Đức Lục Độ Mẫu và dưới bá thí cho tất cả các loài chúng sinh, tất cả những chủ nợ của chúng ta. And then after that, we visualize yourself as Buddha, number Nangze, or I think it's a Verochana. And then from the letter, blue letter Kang, radiates a light towards the Lü and the Dharma. And the Lü Dharma from the emptiness, transform into the, offering as vast as the space. All the things that is in the space, the whatever there is, man, woman, house, horse, car, money, etc. All the things that is offering there is, and as vast as the sky is transformed into the vast offerings due to the blessing of Buddha Verochana. And then we do the mantra also, Nama Sarva Tathagata Jo Vishumuke Besarvatheka Yugati Saparana Imangagana Kang Soha. Sau đó chúng ta tiếp tục quán tưởng và cầu nguyện đến Đức Phật Tỳ Lô Giá Na. Chúng ta quán tưởng trong thủ ấn của Ngài là chủng tử khăm màu xanh. Từ chủng tử khăm phóng ra vô số hào quang tịnh hóa Tô Ma, và Tô Ma biến khắp rộng lớn như hư không. Sau đó Tô Ma sẽ tan thành tánh chân không, và từ tánh chân không lại hóa hiện ra vô số các phẩm vật như nhà, cửa, xe, tất cả những phẩm vật cúng dường mà chúng ta có thể quán tưởng được. Chúng ta quán tưởng rộng lớn vô lượng như hư không, và sau khi quán tưởng như vậy xong, chúng ta tụng câu chân ngôn của Ngài Namasara Tathagata Bayovishu Mukhebe đấy ạ, để gia trì phẩm vật và Tô Ma. And then the next one is again you visualize yourself as Buddha Buddha Chomden de Tusikil is one of the rightful Buddha, and from the Shi, from the mudras, the letter Shi comes, and then all the offerings that that all the offerings are transformed into the nectar. So nectar, can mean externally. Nectar can mean that as soon as the beings they consume our offering, the food and the drink, they feel their health improves, their life improves. Even if they are dead, they become. Even if they are about to die, they have the water they consume gives them long life, longevity. So in one way, it can mean nectar like that. In another way, nectar can also mean that, when you have the understanding that all the so-called the 5 poisoned are also, in reality, their nature is the 5 wisdom. This recognition, So recognition is in the form of, the nectar, in the form of, that's why we say that in the Vajrayana, when we drink the nectar, we feel the bliss, nectar of bliss and emptiness, which means that as you visualize consuming the nectar, you feel that you have, you physically feel also
bliss and emptiness, which is the union of emptiness appearance. So anyway, basically the blessing of the Tusikiwa transforms all the offerings into a offering blessed with the nectar. Tiếp tục chúng ta quán tưởng và triệu thỉnh Đức Cam Lộ Minh Vương ban sự gia trì vào phẩm vật Tô Ma và ban sự gia trì vào cung điện. Chúng ta quán tưởng từ chủng tử tự của Ngài, đó là chủng tử Sri màu đỏ. Từ chủng tử Sri màu đỏ này tan thành dòng cam lồ vô tận. Dòng cam lồ bất tận này sẽ ban phước gia trì cho phẩm vật, khiến cho tất cả những phẩm vật mà chúng ta quán tưởng, nhà cửa rồi thức ăn, thức uống vân vân, mọi hình thức như người, xe cộ vân vân, nói chung là tất cả phẩm vật mà các Phật tử cúng dường đều trở thành phẩm vật cúng dường hoàn hảo và thanh tịnh, khiến cho tất cả chúng sinh thọ dụng được phẩm vật quán tưởng do chúng ta cúng dường đều được viên mãn mọi tâm nguyện, được tăng trưởng tuổi thọ, được no đủ. Trong Phật giáo thì nước cam lồ tượng trưng cho sự thanh tịnh, tượng trưng cho sự tịnh hóa. Và ý nghĩa chân thật của nước cam lồ có nghĩa là sự chuyển hóa những xúc tình tiêu cực nơi bản thân chúng ta, chuyển 5 độc thành 5 trí tuệ, chuyển thành ngũ trí Như Lai. Cho nên ý nghĩa của nước cam lồ có nghĩa là sự mát mẻ, sự hỷ lạc. Khi chúng ta thọ dụng nước cam lồ, chúng ta cảm thấy hoan hỷ. Tuy nhiên đó là sự hoan hỷ bên ngoài, còn ý nghĩa bên trong đó là sự gột rửa, tẩy rửa những cấu uế, phiền não ở trong tâm của chúng ta. Cho nên trong phần này chúng ta sẽ quán tưởng với sự gia trì của chủng tử Sri tan thành nước cam lồ để tịnh hóa phẩm vật cúng dường Tô Ma. Then after that, again one transform into the Buddha, Ratna Sambhav or Rinchen Jungne. And then from the mudra, the letter Tam in a yellow colored radiates towards our offerings, and these offerings become whatever the sentient beings want. If the sentient beings want house, may it become house, or a man, woman, clothes, jewelry, land, whatever they want. For them it appears according to their wishes. So with that, then we do the mantra Om Namah Sarvatata Gad Awa Lokite Om Sambara Sambara Hong, Om Namah Sarvatata Gad Awa Sambara Sambara Hong. The Buddha is the Rinchen Jungne, Ratna Sambara Rinchen Jungne. Sau đó chúng ta tiếp tục quán tưởng và triệu thỉnh đến Đức Phật Ratna Sambhava là Đức Phật Bảo Sinh. Từ chủng tử tâm của Ngài từ chủng tử trăm phóng hào quang màu vàng rực rỡ để tịnh hóa Tô Ma, và nhờ sự gia trì hào quang từ chủng tử trăm, Tô Ma sẽ được tịnh hóa và biến thành vô số các phẩm vật cúng dường đầy đủ viên mãn ngũ diệu dục, khiến cho tất cả chúng sinh thọ dụng được sự cúng dường của chúng ta đều được viên mãn và no đủ. Sau đó chúng ta sẽ trì câu chân ngôn của Ngài Namasaratata Gata và kết ấn cúng dường ạ. Then after that, one visualize oneself as Buddha Amoghasiddha or Drukpa, and from the green letter Ha radiates a light, so that the offerings that we dedicate is received equally by everybody without argument, without disharmony. Because in the negative spirit also, some are more powerful, some are less powerful. But because of the blessing of the Buddha Amoghasiddha, every sentient being, every spirit, they receive our offering equally without disharmony, without having to fight over the offerings. And then the mudra, we do know, and the Om Gyana. Om Gyana Awa Loke Di Namasamme the Sapara Niramimba Vasamaya Mahamani Turutur Shitaya Zola Nehong. Sau đó chúng ta tiếp tục quán tưởng và triệu thỉnh đến Đức Phật Bất Không Thành Tựu. Từ Đức Phật Bất Không Thành Tựu, chân ngôn của Ngài là chủng tử Ha màu xanh. Từ chủng tử Ha màu xanh tỏa ra ánh sáng hào quang rực rỡ tịnh hóa Tô Ma. Và khi Tô Ma được tịnh hóa, cúng dường đến tất cả chúng sinh thì tất cả quỷ thần, tất cả chúng sinh thọ nhận phẩm vật cúng dường Tô Ma đều được no đủ, lìa khỏi sự tranh chấp, lìa khỏi những sự bất hòa, khiến cho thế giới được bình an và hạnh phúc. Sau đó chúng ta sẽ tụng bài chân ngôn của Ngài Om Gyana Avalokite đấy ạ, ở trong theo những nghi quỹ và kết ấn cúng dường. Then after that, one visualize oneself as Vajrapani,
and then from the letter za, red za, goes a light towards all the, the guest or the spirits to whom we are offering, and then they also kind of come into under your authority, and they agree to help you to to do whatever support to support whatever activities that you do by the blessing of the Vajrapani. You have the authority over them. So then Namasamnita Buddha Namchayeshwarita Vigyate Mahasamaya Soha. This is the mudra of the king of the universe who have authority over the all. With that sort of mudra, all the guests are the invited, and they have to respect our authority as a Vajrapani, since you are visualized as a Vajrapani, and they agree to support all your beneficial activities. And then after that we say Namotagi Sambitobdada, with my pure motivation, blessing of all the Buddha and the blessing of the Shunyata, may all the wishes there, may all the guests receive whatever their wishes. And then in order to benefit the sentient being, whatever my aspirations may it come true without any obstacles. Sau đó chúng ta tiếp tục quán tưởng đến Đức Kim Cương Thủ. Đức Kim Cương Thủ là Đức kia bí mật chủ, và câu chân ngôn của Ngài là chủng tử gia, chủng tử tự của Ngài là chữ gia màu đỏ. Từ chủng tử tự tỏa ánh hào quang gia trì phẩm vật, khiến cho tất cả phẩm vật đều trở nên thanh tịnh. Và nhờ sự gia trì của chân ngôn mật ấn cũng như của chủng tử tự mà khiến cho tất cả các vị khách chúng ta cúng dường đều được no đủ như ý nguyện. Sau đó chúng ta kết ấn cúng dường Namasawa Samanta Buddha năm theo như trong nghi quỹ. Và sau khi kết ấn cúng dường xong thì chúng ta lại cầu nguyện nương nhờ dũng lực của Đức Kim Cương Thủ, nương nhờ sự gia trì của Tam Bảo, tánh chân không của tất cả chư bản tôn, nguyện cho tâm nguyện của con và sự bố thí cúng dường của con đều được khiến cho các vị khách đều được no đủ, viên mãn như sở nguyện để lợi ích, lợi lạc cho hết thảy hữu tình, và nguyện cho sự cúng dường của con đều viên mãn thành tựu khắp pháp giới. Then after that, once again, we bless the Lu and the palace with the Shunyata. Om as Amrita is the true Tuzikiwa's mantra. And then the Om Subhava Shuddha is the dissolving into the phenomena, into the Shunyata. And from there, Shunyata then transform into a Mount Meru with the 4 levels. And in the fold, this is what the Tara, the palace, Mount Meru with the 4 level, and then above the 4 level, a beautiful house surrounded by the iron wall, mountains, and then in the levels of the different 4 levels, we have various offerings that will please the guests from the Buddha, Dhamma, Sangha, Tara, Dhamma protector, to all the harmful spirits, to our karmic debtors, to whom we owe karmic debt. May all the offerings as vast as the sky, is filled inside the palace. And then we did the Namasarvata Tathagata, our look at Om Sambara Sambara Home.
the 7 times. That is, I think, the Buddha we just completed, no? I think Namasarvatathagata is the Buddha Rinchinjung, the Ratna Sambhava's mantra. With that, and then once again, we recite the name of the 4 Buddhas, because these 4 Buddhas, when we recite them, these are from the sutra, when you recite these 4 Buddhas' name, your offerings become multiply, and your offerings be able to benefit and fulfill the wishes of the others. So that is why we do it, especially to the hungry ghost. Many hungry ghosts, without the blessing of the Buddha, they do not have the karma to receive the offering because of their karma. But when you bless it with the Buddha's name and dedicate to them, then they are able to see it and receive it. So we recite Chomne Tijin Shiva Gyawa Nijima La Chaka Tijin Shiva Suzi Tamba La Chaka Tijin Shiva Kujamna Tijin Shiva Jigwata Mayons Travel Hala Chazil Sanga Di to the Tijin Shiva Kenam Giseni Chaz which love Tene by the blessing of this practice, by the blessing of the reciting your name and prostrating to you, my offering, that a great offering that I am giving, may this please and satisfy all the guests here, and may myself and all the sentient beings' wishes come true according to the Dharma. Sau đó chúng ta sẽ gia trì phẩm vật Toma và cung điện bằng câu chân ngôn Om Benza Amita Kundali Hana Hung Phet và tụng bài chân ngôn Om Subhawa Sutta Sarva Dhamma Subhawa Sudo Hằng. Khi chúng ta tụng bài chân ngôn, chúng ta quán tưởng cả cung điện và cả Toma đều tan vào trong tự tính chân không, và trong tự tính chân không lại xuất hiện vô số các phẩm vật cúng dường. Sau đó chúng ta quán tưởng ở tại trung tâm của cung điện là núi Tu Di, và trên núi Tu Di thì có 4 tầng được làm bằng các kim loại khác nhau, bằng mỗi một tầng làm bằng chất liệu khác nhau, và trên mỗi tầng chúng ta triệu thỉnh tất cả các vị khách. Ví dụ như triệu thỉnh các vị khách quý như triệu thỉnh Tam Bảo, triệu thỉnh chư Phật, chư Bồ Tát, Daka, Dakini, dưới cho đến quỷ thần, và sau cùng là 6 đạo chúng sinh, vân vân. Sau khi triệu thỉnh xong thì chúng ta sẽ cúng dường các vị khách. Bằng cách này chúng ta sẽ chỉ tụng câu chân ngôn Namasawa Tathagata Avalokite 7 lần. Và đây là câu chân ngôn của Đức Phật Bảo Sinh. Sau khi thỉnh mời chư vị khách quý đến tại cung điện để thọ nhận cúng dường rồi, chúng ta lại trì tụng danh hiệu của 4 Đức Phật, trì niệm hồng danh của 4 Đức Phật theo như ở trong kinh. Bởi vì trong kinh dạy rằng chư vị quỷ thần, những người mà thiếu phúc đức thì sẽ không đón nhận được, không có thể thọ dụng được những phẩm vật mà chúng ta cúng dường nếu như không có sự gia trì của chư Phật. Cho nên chúng ta tụng hồng danh của chư Phật để cầu nguyện sự gia trì của các ngài, khiến cho phẩm vật trở nên hoàn hảo thanh tịnh và có thể ban cho chúng sinh sự đầy đủ, rồi ban cho chúng sinh sự thọ dụng. Cho nên cầu nguyện sự gia trì của chư Phật khiến cho chúng sinh các loại quỷ thần kém phước mới có thể thọ dụng được phẩm vật mà chúng ta cúng dường. Và thông qua sự gia trì của Ngài, chúng ta quán tưởng tất cả phẩm vật chúng ta cúng dường đều trở nên hoàn hảo, thanh tịnh, làm viên mãn hài lòng tất cả các vị khách mà chúng ta thỉnh mời. Then after that, now is time to, repel the obstacles in a more, not only from the gentle way, but when sometimes the gentle way doesn't work, then to some extremely, we also, sometimes out of compassion, Buddha also has to appear in the wrathful form. So here suddenly we visualize ourselves arising as Tho Tandin, the higher Gyalwa, Buddha higher Gyalwa, which is the wrathful manifestation of Avalokitesvara. Avalokitesvara, wrathful form, one of the wrathful form is the higher Gyalwa, Tho Tandin. Visualize ourselves as the higher Gyalwa, the right hand holding the Vajra stick, left hand holding the threatening gesture, all the wrathful Buddha, by higher Gyalwa, 2-arm higher Gyalwa, you visualize yourself. And then in the frontal Tara, and they are all there to support our practice of clearing the obstacle, and all the guests, they are listening to you, to your command, and willing to do what you ask them to do.
Tiếp đến là phần khiển trừ chướng ngại chính. Lúc này